Nhân vật chính của chúng ta là Joe, một chuyên gia sinh tồn. Hôm nay anh ấy thử thách bản thân mình sống sót giữa khu rừng nguyên sinh ở phía Bắc Việt Nam. Liệu anh ấy có sống sót trở về không? Cùng xem video nha. Đây là một cây lớn, rễ cây mọc trên đá. Dưới gốc cây, vài cột dại nằm lăn lóc. Anh ta cúi xuống nhặt lên quan sát kỹ, nhưng chỉ cần một cái nhìn đến kinh nghiệm sinh tồn mách bảo đó là loại không thể ăn. Không chút do dự, anh thả chúng rơi xuống đất rồi tiếp tục bước đi. Anh cứ thế bước đi, xuyên qua những tán cây rậm rạp, cho đến khi trước mắt hiện ra một khoảng tối đến trông như cửa vào của một hang động bí ẩn. Xung quanh cửa hang, những cột thạch nhũ sừng sững vươn lên, lặng lẽ mang dấu vết của thời gian để không ai biết chúng đã được hình thành qua bao nhiêu năm tháng. Sau khi quan sát kỹ lưỡng cửa hang, bản tính tò mò trỗi dậy đến anh ta quyết định bước vào bên trong thử khám phá những gì đang ẩn giấu phía trước. Chỉ mới tiến vào hang được một đoạn ngắn, anh ta đã buộc phải quay trở lại đến bên trong tối đen như mực, không một tia sáng dẫn lối. Nhưng điều đó không thể dập tắt bản tính tò mò và khát khao khám phá trong anh. Anh quay trở ra, nhóm lửa và tạo một ngọn đuốc, sẵn sàng quay lại đối mặt với bóng tối phía trước. Ánh sáng từ ngọn đuốc xẻ tan bóng tối xung quanh, nhưng chỉ đủ soi rõ một khoảng nhỏ trước mặt. Phía xa hơn, vẫn là một màn đen đặc quánh. Anh ta giơ cao ngọn đuốc, ánh lửa lay động hắt lên vách đá, soi rõ từng ngóc ngách trong hang động tăm tối. Nhưng càng tiến sâu, anh càng nhận ra bên trong hang chẳng có gì ngoài những khối thạch nhũ lạnh lẽo, im lìm như đã ngủ yên qua hàng ngàn năm. Ngay cả anh ta cũng không khỏi kinh ngạc trước sự rộng lớn đến choáng ngợp của hang động này. Anh ta vẫn muốn tiếp tục khám phá, nhưng ngọn đuốc đã sắp tàn đến ở lại thêm chỉ khiến mọi thứ trở nên nguy hiểm hơn. Trong bóng tối sâu thẳm kia, rất có thể ẩn nấp những loài rắn rết hay côn trùng độc, sẵn sàng đe dọa tính mạng bất cứ lúc nào. Nhận thức rõ mối nguy hiểm đang rình rập, anh ta lập tức quay người, nhanh chóng rời khỏi hang động trước khi mọi thứ vượt khỏi tầm kiểm soát. Sau khi thoát khỏi hang động, anh ấy không dừng lại đến tiếp tục bước sâu hơn vào khu rừng rậm rạp, nơi hành trình sinh tồn vẫn còn đầy dẫy những thử thách phía trước. Ngay lúc này, cơn khát lại dâng lên dữ dội. May thay, dưới chân anh là những dây rừng mọng nước. Anh rút dao ở thắt lưng, chặt một đoạn, dòng nước trong veo lập tức chảy ra. Không chần chừ, anh ghé miệng hứng lấy, giải tỏa cơn khát giữa rừng sâu. Trước mắt anh là những cây chuối rừng, anh liền rút dao chặt xuống. Nhưng thật tiếc, không có buồng chuối chín nào. Chỉ còn cái hoa chuối rụng dưới đất, anh cúi xuống nhặt lấy. Trong hoàn cảnh khắc nghiệt này, anh hiểu rằng mình phải tận dụng mọi thứ có thể ăn được, kể cả cái hoa chuối đó. Vị chát của hoa chuối lan nơi đầu lưỡi, khó nuốt và chẳng hề dễ chịu, nhưng giữa hoàn cảnh khắc nghiệt ấy, anh vẫn phải cố ăn để duy trì sức lực. Vị chát vẫn còn đọng lại nơi đầu lưỡi, thì bất chợt anh nhận ra một hốc đá gần đó, bên trong là một tổ ong mật nhỏ. Như được bù đắp, anh sắp được nếm vị ngọt hiếm hoi giữa chốn rừng sâu khắc nghiệt. Sau một hồi loay hoay với tổ ong, cuối cùng anh cũng chạm được đến những giọt mật vàng óng, vị ngọt lan ra nơi đầu lưỡi, như phần thưởng quý giá giữa những ngày gian khó. Lượng mật ong tuy không nhiều, nhưng cũng đủ bổ sung cho anh nguồn năng lượng quý giá, giúp anh duy trì sức lực và tiếp tục hành trình sinh tồn giữa rừng sâu. Anh ấy dừng chân dưới một hòn đá khuất gió, đến một nơi đủ an toàn để trú tạm sau chặng đường dài mệt mỏi. Sau đó, anh rút con dao bên thắt lưng, cẩn thận đào và săn phẳng lớp đất bên dưới, chuẩn bị cho mình một chỗ nghỉ tạm giữa rừng sâu. Trong lúc nghỉ ngơi, anh lặng lẽ quan sát xung quanh và nhận ra vài vết đất nhẵn kéo dài dưới chân. Chỉ cần nhìn qua, anh hiểu ngay đến đó là lối đi quen thuộc của những con sóc rừng khi chúng tìm kiếm thức ăn. Anh rút con dao ở thắt lưng, nhanh gọn chặt những cành cây xung quanh, từng động tác dứt khoát. Một chiếc bẫy thủ công dần hình thành đến một kế hoạch săn mồi đã được anh tính toán kỹ lưỡng. Chiếc bẫy được dựng lên trong im lặng, mang theo hy vọng mong manh rằng nó sẽ mang về chút con mồi cho bữa tối giữa rừng sâu. Sau khi hoàn thành chiếc bẫy, Joe quay trở lại hõm đá, con nhặt những cành củi khô và chất thành một đống nhỏ đến chuẩn bị nhóm lên ngọn lửa sưởi ấm cho đêm sắp tới. Hãy cùng quan sát cách Joe tạo ra lửa. Đến anh dùng những cành củi khô ma sát liên tục vào nhau. Khi đạt đến một ngưỡng nhất định, những làn khói mỏng bắt đầu xuất hiện, đến đó chính là dấu hiệu đầu tiên báo hiệu ngọn lửa sắp được sinh ra. Sau khi ngọn lửa đã ổn định, Joe rời khỏi hòn đá và quay lại chỗ đặt bẫy, hy vọng có điều gì đó đang đợi anh phía trước. Khi đến nơi, Joe khựng lại đến chiếc bẫy đã sập, và bên trong là một con chuột rừng nằm bất động, không còn dấu hiệu của sự sống. Joe nhấc con chuột nhỏ lên, ánh mắt thoáng nhẹ nhõm, đó sẽ là bữa tối ít ỏi nhưng quý giá của anh giữa rừng sâu. Dù bữa tối chỉ vỏn vẹn chút ít, nhưng giữa hoàn cảnh này, có còn hơn không đủ để anh tiếp tục cầm cự và bước tiếp. Joe ngồi trên một tảng đá, lặng lẽ ăn phần thịt chuột nướng còn nóng hổi, đến ánh lửa le lói phản chiếu trên gương mặt anh khi bầu trời dần chìm vào màn đêm. Sau một đêm trằn trọc, giấc ngủ chập chờn không trọn vẹn, anh quyết định phải dựng cho mình một nơi trú ẩn tử tế. Dưới chân một gốc cây cao lớn vững chãi và kín gió, anh nhận ra đó chính là vị trí lý tưởng để bắt đầu dựng nên ca lều của mình. Anh
bắt đầu bằng việc dọn sạch cỏ dại và những mảnh rác xung quanh, từng chút một tạo nên khoảng đất trống gọn gàng chuẩn bị cho việc dựng nên nơi trú ẩn của mình. Tiếp theo, anh bắt tay vào việc chặt những thân gỗ chắc chắn, tỉ mỉ chuẩn bị từng phần từng nhát dao đều đặn như đang dần dựng nên khung sườn cho căn lều giữa rừng sâu. Sau khi chặt xong, anh vác những thân gỗ vừa đủ dùng, từng bước mang chúng về khu vực đã chọn nơi căn lều của anh sắp được dựng lên. Sau khi hoàn thiện phần cột của can lều, anh chuyển sang làm phần lưng ở giữa, đây là nơi sẽ là chỗ nghỉ ngơi của mình. Vì vậy, từng chi tiết đều được anh chăm chút cẩn thận, đảm bảo đủ chắc chắn và êm để có thể yên tâm qua đêm. Những thân nứa được anh tận dụng triệt để chẻ nhỏ thành từng sợi dẻo dai, dùng làm dây buộc, vừa chắc chắn vừa linh hoạt để cố định các phần của căn lều. Anh cầm một que nhỏ làm thước đo, ước lượng chiều dài cần thiết cho phần khung. Sau đó, anh lần theo kích thước ấy, chặt những thân cây vừa vặn đảm bảo mọi thứ ăn khớp một cách chính xác. Sau khi mang gỗ về, anh cẩn thận đặt từng thanh lên khung lều, sắp xếp ngay ngắn và cố định chắc chắn từng bước hoàn thiện hình dáng của nơi trú ẩn giữa rừng. Làm xong, anh không quên kiểm tra độ bền, nhẹ nhàng ngồi thử lên khung lều. Khi thấy mọi thứ vẫn vững vàng, không hề lung lay, anh khẽ thở phào, can lều đủ chắc chắn để che chở cho mình. Tiếp theo, Joe bắt tay vào làm phần mái của can lều, bước quan trọng để hoàn thiện nơi trú ẩn, giúp che chắn mưa nắng và bảo vệ anh giữa rừng sâu. Sau một khoảng thời gian miệt mài làm việc, anh đã hoàn thiện được phần khung mái, những thanh gỗ được sắp xếp chắc chắn, tạo nên bộ khung vững vàng cho mái lều. Phần cuối cùng của căn lều là mái. Joe lựa chọn những loại cây có tán lá rộng, xích chồng lên nhau để tạo thành lớp che chắn tự nhiên, giúp ngăn mưa và giữ ấm cho nơi trú ẩn. Phần mái cũng là hạng mục cần được làm thật cẩn thận và chắc chắn, chỉ một chút sơ sài thôi cũng đủ khiến mưa tạt, nắng xuyên, làm mất đi sự an toàn của nơi trú ẩn. Sau một ngày miệt mài làm việc, ánh chiều dần tắt sau tán rừng, anh lặng lẽ trở về nơi trú ẩn, ngả lưng nghỉ ngơi, khép lại một ngày dài giữa thiên nhiên hoang dã. Sau một giấc ngủ ngon lành trong căn lều mới dựng, anh tỉnh dậy đến những cơn đói và khát nhanh chóng ập đến, nhắc anh rằng hành trình sinh tồn vẫn chưa hề dễ dàng. Anh bắt đầu nhóm lửa, đun nước để uống, dù trong hoàn cảnh khắc nghiệt đến đâu, anh vẫn hiểu rằng nước phải được đun sôi mới đủ an toàn để duy trì sự sống. Anh chặt những thân nứa thành từng khúc đều nhau, rồi vác tất cả về lều đến chuẩn bị cho những công việc tiếp theo trong hành trình sinh tồn. Khi trở về, anh thấy nồi nước đã sôi sục, cơn khát dâng lên rõ rệt. Anh liền lấy chiếc cốc tự chế từ ống nứa, múc một ít nước ấm để uống, tạm xua đi cơn khát giữa rừng sâu. Uống xong, anh hít một hơi sâu, lấy lại sức rồi tiếp tục công việc còn dang dở, không cho phép bản thân chậm lại giữa hoàn cảnh khắc nghiệt này. Sau một hồi loay hoay làm việc, cuối cùng anh cũng hoàn thành một chiếc bàn đơn sơ nhưng đủ vững chãi, phục vụ cho những ngày sinh tồn phía trước. Trong lúc nghỉ ngơi, anh chợt nhận ra vẫn còn thiếu một thứ gì đó. Đã có bàn thì không thể thiếu ghế, nghĩ vậy, anh lập tức đứng dậy và bắt tay vào làm một chiếc ghế cho mình. Sau một hồi miệt mài, anh cũng hoàn thành một chiếc ghế đơn sơ nhưng đủ chắc chắn, vừa vặn để anh nghỉ ngơi sau những giờ lao động giữa rừng. Trong lúc rảnh rỗi, khi không còn việc gì cấp bách, anh quyết định làm thêm một chiếc ghế nữa, vừa để tận dụng thời gian, vừa chuẩn bị cho những nhu cầu sau này. Mọi công việc đã hoàn tất, anh cuối cùng cũng có thể ngồi xuống tận hưởng phần thịt thú rừng nướng, phần thưởng xứng đáng sau những ngày vất vả giữa thiên nhiên khắc nghiệt. Cứ thế, anh tiếp tục sống giữa rừng sâu, không biết ngày mai sẽ ra sao, nhưng ít nhất hôm nay, anh vẫn ổn, vẫn kiên cường tồn tại. Nếu bạn thấy hành trình này thú vị, đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh để đồng hành cùng Joe trên chặng đường sinh tồn giữa rừng sâu nhé.